Con bạn em lại đập vô vai nó: ê, mày thích mày đó. Tỏ tình sau rồi đó mọi người. Mấy bữa sau thì cái bạn trai đó nhắn qua con bạn thân của em luôn là vậy thôi bây giờ là kêu nó làm bạn gái nó đi, xong mình thành bạn gái luôn. Tụi em quen trong vòng 3-4 tháng gì đó. Một ngày đẹp trời nọ, bạn trai đó mới nhắn cho em là: Em ơi, anh muốn chia tay. Tại vì anh không có thích em. Anh quen em mấy tháng trời là tại vì anh sợ em buồn. Anh thấy khách sáo cho nên là anh quen em cho vui vậy thôi. Như đã hẹn, chúng ta trở lại với chương trình Q&A cùng với Dustin on the go. Và khách mời tiếp theo lần này không ai khác, đó chính là nữ ca sĩ mà người ta còn gọi trên mạng xã hội là ca sĩ hài Mộng Cam Orange. Hello. Hello tất cả mọi người, chào anh Dustin và khán giả của chương trình Dustin on the go. Mình là Orange Mộng Cam đây. Như thường lệ, có một cái màn rất kinh điển của Q&A, đó là ở nhà là mình sẽ cụng ly với nhau. Giới thiệu với mọi người, đây là nước cam và vodka trộn vô cam ca mọi người, với lại đang đánh son cho nên là đã kèm thêm một cái ống hút uống trà sữa vô nữa. Em uống rượu mà uống với ống hút trà sữa. Trời ơi, vậy nó mới độc đáo anh. Ok, tủ lượng của em sao? Tưởng tượng em cũng kinh lắm nha. Em là từng ngồi 3-4 tiếng không, 4-5 tiếng ở lòng ráng Nguyễn Siêu uống rượu mơ mà em không tỉnh. Anh đang uống bia và một cái loại đá, anh dùng trái cây như là trái blackberry, dâu tây, strawberry, raspberry đông lạnh, gọi là sản phẩm cấp đông. Xong rồi anh dầm nó ra, anh pha với nước và mật ong, xong rồi anh bỏ vô cái khay đá, là đông là hình cục đá, xong anh bỏ vô sẵn trong ly rồi cứ đổ bia vô uống thôi. Mọi người có thể mua được ở trên các cái sàn thương mại điện tử của Andros Asia, IQF, trái cây đông lạnh. Và bây giờ cheers. Cheers. Nhìn vậy thôi chứ vodka nha, được không? Thì anh cũng bia nè. Nhưng mà vodka nặng hơn. Mà nghe vodka cam là em biết anh nhớ tới cái gì không? Dạ. Anh nhớ đến những cái ngày tháng đi nhậu, đi bar club và chỉ có uống vodka pha với nước cam hoặc là Red Bull thôi. Em có cái tuổi thơ đó không? Uống trong cái tháp luôn anh, cái đó siêu nguy hiểm luôn. Em uống mà cứ thấy nó ngọt ngọt là thấy uống hoài là xỉn lúc nào không biết luôn. Q&A lần này á, tụi mình sẽ lựa chọn ra những câu hỏi hay nhất, có những cái chủ đề đúng với lại cái chủ đề gợi ý của chương trình đưa ra, đó là ký ức thời học sinh, Gen Z và mạng xã hội, và nghệ sĩ âm nhạc độc lập. Chúng ta sẽ có 3 topic như mình đã lựa chọn. Lần này Dustin sẽ cho Cam, sẽ nói là Cam muốn chọn topic nào. Ha, topic nào đầu tiên? Kỷ niệm thời học sinh trước đi. Một câu hỏi đến từ Toby. Hồi Cam đi học có pha tỏ tình nào với crush trong trường mà bị đội quần chưa? Kể chi tiết lại buổi tỏ tình hôm đó. 2. Năm học lớp mấy? Tỏ tình ở đâu? Trước bao nhiêu người? Tỏ tình như thế nào? Và cái kết ra sao? Thời đó là crush nhiều người lắm. Em ít tỏ tình lắm, em ngại lắm. Thường là cũng hay crush kiểu 2-3 ngày xong rồi chán là không crush nữa. Em cũng có một pha tỏ tình nhưng mà là nhờ người ta tỏ tình giùm. Em thích một bạn ở lớp khác, lớp 9, cũng không hẳn là crush nữa mà nó giống như là một cái phong trào. Tại vì lúc đó là con gái lớp em là ai cũng có bồ hết trơn luôn. Lúc đó thì vừa cắt tóc bông bê, đeo kiến cận, giày cọp, rồi mặt thì mụn nữa. Xong kiểu không ai thích em mà cũng không ai tỏ tình em nữa. Mình cũng phải có bồ chứ ta, thôi cho bạn chị bằng em coi, cứ thấy bạn này dễ thương thôi. Xong cái em mới nhờ một cái đứa bạn thân của em đi tỏ tình giùm coi. Xong rồi cái bữa đó là hội chạy xuân, cái thằng đó đúng không, con bạn em lại đập vô vai nó: ê, mày thích mày đó. Tỏ tình sau rồi đó mọi người. Mấy bữa sau thì cái bạn trai đó nhắn qua con bạn thân của em luôn là vậy thôi bây giờ là kêu nó làm bạn gái nó đi, xong mình thành bạn gái luôn. Tụi em quen trong vòng 3-4 tháng gì đó. Một ngày đẹp trời nọ, bạn trai đó mới nhắn cho em là: Em ơi, anh muốn chia tay. Tại vì anh không có thích em. Anh quen em mấy tháng trời là tại vì anh sợ em buồn. Anh thấy khách sáo cho nên là anh quen em cho vui vậy thôi. Trời. cái xong
Vậy thôi em cũng ok. Rồi chia tay. Mãi sau này thì em hỏi lại em mới biết là bạn trai đó là thích cái đứa bạn thân của em á, cái đứa mà tỏ tình giùm á, chứ không phải là thích em. Cô bạn thân của em có thích cái anh chàng đó không? Dạ không, bạn thân của em thì nó lại thích đứa khác nữa. Cái câu chuyện đó bùng binh gì đó mới lớp 9 là bày đặt yêu đương. Cái tuổi đó ai cũng vậy thôi, ai cũng yêu đương, ai cũng có một cái thời nông nổi. Tình yêu đầu đời của em đó. Có bao giờ em viết bài nào mà dựa trên một cái trải nghiệm tình yêu tan vỡ hay gì đó của em, hay là một cái nỗi đau, một cái nỗi thất Nhiều lắm tình anh, đó không? nhiều lắm, chưa có ra. Em còn một cái album trước mắt nữa và nó sẽ gồm những bài hát buồn về tình yêu. Bao nhiêu bài? Vẫn đang hoàn thiện thôi, cho nên là trước mắt là 10-11 bài. Cái bài nào hay hơn nữa mà cảm thấy thật là xuất sắc thì em cho thêm vô cũng được. Đây là album đầu tiên hả em? Dạ đúng rồi, em mới xong cái khâu sáng tác thôi, còn phải produce, chụp photobook rồi mình phải promo cho nó, nói chung là rất là nhiều khâu. Oh, wow, giỏi quá. Vậy thì chúng ta sẽ chờ đợi cái này là khoảng vào năm nào nhỉ? Năm sau ha? Em hy vọng là năm sau có thể kịp. Chúc Cam sẽ ra mắt album thật là hoành tráng, rồi sẽ có một cái khởi đầu thật là mới mẻ ha. Câu hỏi tiếp theo, em muốn chọn chủ đề gì? Gen Z luôn đi. Câu hỏi của bạn Lương Thiên Anh. Em muốn hỏi chị Mộng Cam là chị nghĩ thế hệ Gen Z bây giờ đang sử dụng mạng xã hội theo chiều hướng tích cực hay tiêu cực? Chị có nghĩ rằng nội dung trên mạng xã hội bây giờ đang bị quá tải để mọi người tiếp nhận không? Và cách sử dụng mạng xã hội của chị là thế nào? Chia sẻ cho em biết với ạ. Em nghĩ thời nào nó cũng có tích cực và tiêu cực, tại vì thời nào cũng có trẻ trâu đem lại những cái content rất nhảm nhí, rất là độc hại. Nhưng mà thời này thì công nghệ nó quá phát triển, đáng buồn thay là cái thời bây giờ thì em thấy là thông tin tiêu cực nó nhiều hơn là ngày xưa. Cái việc mà mình bị tiếp xúc với nó một cách chủ động hay bị động, nhưng mà mình đang nói về cái chuyện là mình bị động, mình tiếp cận với những cái thứ đó thì nó nhiều hơn, khả năng nó xảy ra là nhiều hơn ngày xưa nhiều lắm. Em có bị quải không? Có bao giờ em cảm thấy là trời mệt quá, không muốn lên mạng? Dạ có, ví dụ như là cái đợt này là cái đợt dịch này, em thấy nó là một cái dịp báu bở, một cái dịp những cái người mà có cái ý định xấu á, người ta lợi dụng cái lúc này để mà làm nhiễu loạn thông tin, đọc tin rất là tiêu cực, kiểu như là người này đánh người kia, người này chửi người kia, rồi cái thông tin nó cứ tắt qua tắt lại như thế này. Và nhiều khi em cũng không có muốn lên mạng, lên Facebook nữa, bởi vì đọc vào cứ thấy nặng người á, và cảm thấy như là ủa mọi người bị điên. Mọi người sao vậy? Mọi người ơi, chửi nhau hoài vậy. Những cái lúc này là những cái lúc mà mình cần phải động viên nhau, phải tin tưởng nhau hơn là làm những chuyện đó. Cho nên là em thấy là em auto là em hai cái content đi. Mọi người cũng có thể lấy kinh nghiệm của Cam nè. Mình có nhiều cái cách để mà mình chủ động chặn những cái thông tin mà mình không muốn đọc từ những cái nơi mà mình không muốn nghe. Dustin nghĩ là đúng, Cam là một đại diện của thế hệ Gen Z đời đầu. Bạn làm quen với lại mạng xã hội từ rất là sớm, cho nên là bạn cũng có những cái phòng thủ. Bạn biết cái cách để mà mình phòng thủ ở trên mạng đúng không? Thật ra là em nhiều pha là bị cắn mồi á, cắn bait của nhiều cái nội dung trên mạng lắm. Nhiều lúc mình cũng không có xem những cái content đó bằng một cái đỏ tỉnh táo, rồi mình chỉ xem một cách vô thức thôi. Thì nhiều khi đọc vào tin là thiệt, xong rồi cảm thấy thất vọng với cuộc đời, thì 2-3 ngày sau phát hiện ra là tin đó là tin giả. Thất vọng. Anh biết cái vụ đó rồi. Điều đó cho thấy là chúng ta thêm được những kinh nghiệm thôi. Giống như là lớn lên thì không gặp những người xấu ngoài đường thì cũng sẽ gặp ở trên mạng thôi. Ở đâu cũng vậy, ngoài đường hay trên mạng mình cũng phải có những cái cách để mà mình phòng thủ. Người nào mà thường xuyên có những cái tin tức không có được kiểm chứng á, mình hide đi. Rồi sau tiếp theo topic là em lựa chọn topic gì? Tới sự việc thì hơi sớm ha. Em mà hay nói Kế sự luôn. nghiệp là em bị deep lắm, cho nên thôi anh chọn chút một canh. Vậy bây giờ mình uống tí đi. Vô. Dạ. 1, 2, 3, vô. Đây là một câu hỏi video. Xin chào anh Dustin và tất cả khán giả của Dustin on the go. Và xin chào Mộng Cam đến từ Cam Sành. Em là Phương Nam đến từ Sài Gòn Tếu. Chị em mình mém thân với nhau đã được một thời gian rồi. Thì hôm nay em xuất hiện trên Dustin, mò mẫm lên đây để đặt một câu hỏi cho chị. Câu hỏi có nội dung như sau. Nếu một ngày nào đó mà chị sẽ phải diễn hài độc thoại ở trên sân khấu hài độc thoại, và chị sẽ đem câu chuyện gì lên trên sân khấu để kể cho mọi người nghe, thì kể luôn bây giờ đi, right here right now, ngay bây giờ, kể cho anh Dustin nghe, kể cho tất cả khán giả nghe và kể cho em nghe nữa. Và chúc mọi người cũng như anh Dustin cũng như là bà Cam, bà chị của tôi, một sức khỏe thật là dồi dào trong mùa dịch, một tinh thần thật là lạc quan và tích cực để sau dịch chúng ta sẽ gặp lại nhau.
Người hiếu thứ hai. Love you Nam. Finally someone who care. Finally someone who care hả? Sao vậy? Em có nhiều fan hâm mộ mà, em có 70 mấy câu hỏi từ khán giả cơ mà. Why phải là nam? Tại sao phải làm nam? Someone who care. Dạ chứ ý là bạn bè em á. Bạn bè em bình thường á tụi nó toàn vô chửi em không à. Trước tiên là khi được diễn stand up comedy thì em sẽ bắt cái ghế ngồi chứ đứng mỏi chân lắm. Em hát em đứng em ngồi. Em hát Diễn thì sân khấu em đứng em ngồi. em đứng chứ. Nhưng mà mình đi hát á, là mình hay hơi xong rồi mình lắc lưng nữa, Mình nhảy chứ, mà. Mình đúng rồi thì nó đỡ tê chân hơn anh. Mình diễn hài mình đâu có vậy được, cho nên là mình đứng chỗ thì nó sẽ mỏi chân lắm. Thôi thà bắt cái ghế ngồi luôn cho rồi đi. Trong một lần đi ăn lẩu chung thì anh Uy Lê Tất Cảnh Sinh Tình là cũng nảy ra ý định là mời em lên sân khấu rồi, nhưng mà sau cái bữa ăn đó là dịch luôn. Rồi, cái điện báo may mắn dịch luôn. ăn xong cái bữa đó là thành phố lockdown luôn. Thì Lúc đó em có nhận lời không? dạ em có. Em có chứ. Em đã nghĩ là những cái chủ đề mà em sẽ nói trên trong cái bài độc thoại của em nó sẽ gồm chủ đề về giọng nói và giọng hát của em á. Đây là một cái điều bí ẩn mà nhiều người rất là thắc mắc, bởi vì giọng nói và giọng hát của em rất là khác nhau. Cái điều thứ hai thì có lẽ là em sẽ nói về những cái góc khuất khi mà làm ca sĩ, tại vì đâu phải ngày nào cũng có một con ca sĩ đi lên đứng nói nhảm đâu như em đâu. Thì em sẽ tận dụng cơ hội đó để mà trải lòng bước đường vừa qua của mình. Đó là em cũng có soạn sẵn kịch bản rồi đó, em để hết dịch là em lên thôi. Trời ơi, vậy là mấy đứa thông đồng với nhau là cũng như là để promote cho cái show sắp tới của Cam khi mà hết dịch sẽ lên Sài Gòn Téo để diễn hài độc thoại luôn hả? Có nghĩa là tôi là người thì ra Trần Phương Nam đâu có care đâu, mà Trần Phương Nam chỉ là đi PR cho son thôi. Trời ơi. Rồi cuối cùng là ai là người bị lừa? Ai là người bất ngờ? Tôi. Thôi được rồi, không sao. Dustin nghĩ là dù gì đi chăng nữa thì đây cũng là một cái thông tin đặc biệt. Cam mà diễn hài độc thoại và Cam đã diễn chính bản thân mình nữa thì chắc nghĩ là hot đó. Em có định diễn theo kiểu một chút 16 cộng không? Em thì thật sự là cũng không có dám đi quá xa với cái chủ đề đó, tại vì fan của em là cũng là còn rất nhiều các bạn rất là còn bé và ít tuổi. Chắc là em sẽ đợi tầm 5-6 năm nữa đến khi tất cả bạn fan của em lớn hết rồi thì mình rẽ qua cái hướng người lớn hơn một chút. Còn bây giờ thì em nghĩ là những cái chủ đề của em nó vẫn sẽ thân thiện với môi trường, thân thiện với phụ huynh học sinh. Chờ đợi một ngày hết dịch sẽ được thấy sân khấu hài độc thoại với nữ ca sĩ Mộng Cam ở trên đó. Cảm ơn Phương Nam rất là nhiều vì đã gửi câu hỏi cho Mộng Cam và cũng tiết lộ thông tin rất là hot. Hy vọng là ngày đó sẽ đến gần hen. Mọi người hãy đón xem Cam với vai trò là người diễn hài độc thoại trong tương lai. Tiếp theo chúng ta muốn chọn chủ đề gì? Cái chủ đề còn lại đó, nghệ sĩ âm nhạc độc lập. Câu hỏi đến từ bạn Sinson. Dạo trước Orange hay kết hợp các bài hát chính thức với rap, bây giờ ra solo dù đã có được thành công bước đầu rồi thì Orange có nghĩ sẽ muốn kết hợp với ai trong tương lai không? Có thể là một nghệ sĩ underground hay là indie, không phải là rapper, hoặc là fan có giọng xịn. trong cái album tới của em là em cũng sẽ kết hợp nghệ sĩ mà em rất là yêu thích, nhưng mà thôi giờ spoil thì sớm quá. Em không có phản đối cái chuyện mình kết hợp với ai đâu. Nếu như mà cái người nghệ sĩ kia người ta có những yếu tố có thể cùng với mình tạo nên được một cái sản phẩm nó hiệu quả, nó hay thì mình cứ làm thôi. Còn những cái người mà thật sự là từ đó tới giờ em rất là muốn kết hợp, kiểu như là ước mơ ước ao luôn, thì là có anh Đen Vâu, thần tượng lớn của em luôn á, thì em rất là muốn kết hợp với anh Đen Vâu và một người nữa là chị Bích Phương. Còn idol của em không à. Nhưng mà anh thấy Cam vẫn đôi khi trong những cái lời hát mà em viết á, nó hơi có một chút gì đó hơi buồn, kiểu như là giống như này em cũng có nói là ai mà nghe em đâu, bạn bè em đâu quan tâm em đâu. Có phải là nó xuất phát từ một cái kỷ niệm gì đó của em ở trong quá khứ không? Chắc là xuất phát từ cái tính hay tự kỷ của em thôi. Tự kỷ. Nói là sao nhỉ, tức là ngoài mặt thì em rất là thích đùa, em thích mang lại tiếng cười cho mọi người, nhưng mà ở sâu bên trong thì em vẫn có những cái nỗi buồn của mình, ít khi em có thể chia sẻ được với ai đâu. Nó vẫn còn, nó hiện hữu hoài luôn. Bây giờ nó vẫn chưa thực sự là rời đi. Từ nhỏ tới lớn là em hay sống với một cái sự tự ti á, không có biết yêu thương bản thân mình. Những cái môi trường xung quanh nó cứ lặp đi lặp lại cái khẩu hiệu là mày không xứng đáng được thương yêu, không xứng đáng được thành công này nọ kia, cho nên là dần dà thì mình tin những cái lời nói xung quanh mình, mình
nghĩ đó là một cái sự thật. Ví dụ như là ngày xưa khi mà mới đi hát, em nghe và em đọc được hàng ngàn cái bình luận mà người ta bình phẩm về ngoại hình, hay là người ta tiếng bán là nhỏ này nó sẽ không có làm được cái gì đâu, lấy cái tên Orange là thấy là không có tương lai. Những người mà khuyên mình thì người ta sẽ nói là đừng quan tâm chi, đừng để những thứ đó trong đầu, nhưng mà mình vẫn đọc thôi và mình vẫn buồn chứ, tại vì mình cũng là con người mà. Và em thì cũng khẳng định luôn là tâm lý, cái thần kinh của em thì nó cũng không có mạnh, nó không phải là thần kinh thép để mà mình làm ngơ với những cái điều đó, như là những anh chị đằng trước mình mà mình vẫn còn rất là nhạy cảm, và em đọc được đó thì cũng buồn lắm, buồn. Và mình để nó dần dà nó hình thành một cái cục tiêu cực, nó đen thui và nó cứ ở trong người mình hoài, cho nên là nó mới dẫn đến những cái nỗi buồn lãi xẹt của em trong những ngày. Em có nghĩ là nếu mà không có những cảm xúc đó thì là sao có Orange bây giờ? Em nhận ra được là cái cục tiêu cực của em nó lớn quá, chiếm quyền kiểm soát những cái suy nghĩ, những cái hành động của em rồi, và nó làm ảnh hưởng đến những người xung quanh của em nữa. Người ta cũng cảm thấy sự tiêu cực đó và người ta không có muốn làm việc với mình nữa. Những cái lúc đó em thật sự là cũng nhận thức được và em đi tìm sự trợ giúp, chia sẻ, em tâm sự, em tìm tới những cái anh chị đi trước của mình. Như idol của em là chị Bích Phương đi, thì lâu lâu em cũng hay nhỏ to tâm sự, xong rồi em kiểu than thở với chị á, và em xin chị lời khuyên. Mình nghe được những cái lời của cái người mà đã từng trải qua cái chuyện đó rồi thì mình rút ra được nhiều thứ. Dần dần á, mình biết mở lòng ra, mình biết nói ra được cái vấn đề của mình với người khác, thì em cũng cảm thấy là mình khá hơn. Từ khi nào mà em bắt đầu có những cái status mà hài hước tưng tửng ở trên mạng như thế? Em xài từ lâu rồi. Dạ, mấy bữa nay mọi người còn hay đào lại cái clip em chế cái bài của Taylor Swift nữa chứ. Anh có coi. Em xàm không ai hưởng ứng hết, cho nên là em không có dám xàm nữa. Em mới tạo nên một cái vỏ bọc là mình là một người nghiêm túc, cool ngầu, lạnh lẽo, để cho mọi người không có quýt giá. Em cảm thấy duy trì vỏ bọc đó quá mệt mỏi, cho nên là thôi em quay trở lại với bản chất xàm xí của mình. Những cái cảm xúc khác lạ em cứ mở lòng và đón nhận nó đi, tại vì nó là những cái tài nguyên quý giá để cho em sáng tác á. May mắn là em là một người có thể viết nhạc được, em có thể sáng tác được. Em có biết là đó là một cái món quà của trời cho không? Em cũng cảm thấy may mắn là cũng có thể viết ra được những cái mà mình suy nghĩ, thì em sẽ cố gắng phát huy cái đó để mà không có bị quá dựa dẫm vào bài hát của người khác. Mình xem nhạc nó như là một đứa bạn cùng lớn lên theo mình, trải qua những cái giai đoạn buồn thì nhạc mình sẽ buồn, mình đang vui thì nhạc mình nó sẽ vui, cái lúc mình trưởng thành thì nhạc mình nó cũng trưởng thành theo vậy. Em thấy như vậy thì nhạc của mình nó sẽ không phải là chỉ là những giai điệu vô hồn, mà nó sẽ là như là một cái con người, một cái gì đó mà nó có linh hồn ở trong đó vậy. Câu hỏi tiếp theo, em muốn chọn chủ đề gì? Chủ đề học sinh nữa đi. Bởi vì Cam là một người hát ballad, thích hát nhạc buồn, thì sẽ cho một câu hỏi hơi deep. Thùy An, không biết là Thúy An hay Thủy An, tuổi thơ dữ dội nhất của Cam ở thời học sinh mà khiến Cam phải nhớ đến tận bây giờ. Và lúc đi học, điều Cam thấy có lỗi nhất với ba mẹ là gì? Điều có lỗi nhất, điều có lỗi để coi cái quá khứ mà đội quần nhất của em là Ba mẹ em đón em về là em dùng cái cặp ở trường. Anh có vậy không? Cuộc đời đi học có một cái cặp đem theo mà em còn dục ở trường nữa là sao? Trời, mỗi lần đi học là như cực hình với em, vì cho nên là em được về nhà em vui lắm. Em dục cái cặp trường hoài luôn á, mấy chục lần luôn á. Tới lúc đi về thì em sẽ đứng ở cái góc trường, thì ngay góc trường nó có cái bệ nè, em để cặp trên đó. Xong cái ba mẹ xe tới thì dung dăng dung dẻ đi về, nhảy tót lên xe dục cặp đó lại. Bữa nào vui thì cái cặp còn đó, còn bữa nào không vui thì cái cặp mất luôn. Em đã mất bao nhiêu cái cặp rồi? Cũng 2-3 cái rồi nè. Trời đất ơi. Dạ, con xin lỗi, con rất là yêu thích sự thật vậy. Thì chỉ là hơi đạn tiếng chút thôi à. Chứ nhóm em kém thôi, chứ nhóm em là của một bà già 60 tuổi. Em hay nghĩ ra melody, rồi em hay nghĩ ra chuyện này chuyện kia mình phải làm á, nhưng mà không có mấy cái dụng cụ trợ giúp, nốt trên điện thoại hay là mấy cái sổ tay là thôi em quên hết luôn. Cảm ơn An rất là nhiều. Câu hỏi tiếp theo, em muốn lấy câu hỏi nào? Câu hỏi tiếp theo anh chọn cho em đi. Bạn Yến Chi có hỏi là trong quá trình theo đuổi đam mê của Cam, có bao giờ chị cảm thấy tuyệt vọng và muốn từ bỏ không ạ? Và sau đó chị tìm đâu ra nghị lực để tiếp tục đam mê vậy chị? Em cũng đang theo đuổi nghệ thuật. Ở tuổi 18 đối với em thật khó để vượt qua khó khăn mà bản thân gặp phải. Ví dụ điển hình là em đi diễn và bị chê là chưa biết cách trình diễn, rồi chỉ nên đứng sau cánh gà hát. Em thật sự gục ngã luôn Cam à. Em sẽ ngã đâu hơn bây giờ, để đầu giống đời dần thờ em nhận ra thế gian ai cũng làm
chị sẽ khẳng định với em luôn là khi em già đi thì em ngã nhiều hơn nữa, đừng lo. Bây giờ là cuộc đời em còn màu hồng chán em ơi, sau này là còn bao nhiêu sóng gió nữa chưa ập tới đâu. Và những cái đó chỉ là cuộc dạo đầu thôi em ạ. Đến một cái lúc mà khi mà em bắt đầu dấn thân vào công cuộc là mình làm nhạc một mình á, tất cả mọi thứ mình đều làm một mình á, em mới nhận ra là trời ơi, nó khổ hơn ngày xưa rất là nhiều. Tiền đâu mà làm sản phẩm, tiền đâu đóng tiền nhà, rồi không lẽ giờ mình xin tiền ba mẹ không? Tự sâu rất là nhiều xích mích và những cái cãi vã xung quanh cái chuyện là em đi hát, thì em cảm thấy là mình ở một mình thôi mà không có muốn chung đụng với gia đình mình nữa, thì em tách ra riêng. Và lúc đó vỗ ngực với ba mẹ là chắc chắn là con đi một mình thì con sẽ làm được tất cả mọi thứ, con sẽ không bao giờ con thất bại đâu. Tới cái lúc mà mùa dịch đầu tiên em còn tách khỏi công ty cũ nữa, không có show, không có job, không có một đồng cắt nào trong người, vừa đóng tiền nhà xong là hết tiền luôn. Ủa chết cha, là sao giờ ta? Cảm thấy ngoài đời nó sóng gió thiệt, nó đập vô mình đau quá vậy. Bây giờ là mình không xin tiền được ba mẹ thì bây giờ mình phải mượn tiền bạn. Mình mượn chỗ này một chút, chỗ kia một chút, cũng đã ổn định rồi, trả được nợ cho bạn rồi nha. Mỗi khi mà em vấp ngã, em nên tự hỏi bản thân mình là mình có thật sự muốn vực dậy không? Mình có thật sự là muốn prove them wrong, tức là chứng tỏ là những cái lời người ta nói. Cũng đừng có nên là quá hy vọng là những cái bài học từ những cái người mà em tìm lời khuyên tới có thể áp dụng được vào cuộc đời của em. Tại vì mỗi người một cuộc đời, không ai có một cuộc đời giống nhau cả. Em phải tự tìm câu trả lời từ chính bản thân mình thôi. Chỉ hy vọng rằng là em sẽ luôn luôn tỉnh táo, có một cái ý chí vững vàng. Khi mà em biết được rằng là đằng sau còn rất là nhiều sóng gió khủng khiếp hơn bây giờ nhiều á, thì em sẽ biết nói bản thân mình là phải mạnh mẽ hơn, vững vàng hơn để mà mình đối phó với những cái đằng sau, những cái phía trước nữa. Và hy vọng rằng là em sẽ mạnh mẽ. Nói mạnh mẽ thì cũng hơi khó nha, sẽ luôn luôn thương bản thân mình, đừng bị giống chị đó là ta nói quá xong rồi cuối cùng mình tin nếu lời người ta nói là thật á, dẫn tới là mình ghét bản thân. Luôn luôn nói với bản thân mình là mình xứng đáng được hạnh phúc, luôn luôn xứng đáng có được những thành công, để mà mình có cái động lực mình đứng dậy mạnh mẽ, mình đối phó được những sóng gió ở trước mắt. Be strong, I love you. Tại vì mình có được những cái thành công bước đầu á, cho nên nó khiến cho em cảm thấy nhẹ nhõm và nó an tâm hơn một phần nào, và nó giúp cho em có cái động lực để mà cố tiếp. Thành công bước đầu của em trong sự nghiệp là cái nào, cái bài nào đối với em? Đối với em thì cái bài hát mà nó thật sự khiến cho em cảm thấy là cái sự nghiệp mình nó có cái sự khởi sắc là bài hát Khi Em Lớn mà em sáng tác và mời anh Hoàng Dũng kết hợp. Đây là cái bài hát mà lần đầu tiên em đọc được nhiều cái comment nó dài như vậy. Anh có thể tưởng tượng là nó dài như là một cái tờ A4 gì đó. Người ta chia sẻ, người ta đồng cảm với em, người ta kể cả một câu chuyện cuộc đời của họ sau khi họ nghe cái bài hát của mình, thì mình mới nói cái âm nhạc của mình hóa ra nó cũng có thể tạo ra những cái điều nó hay như vậy, nó diệu kỳ như vậy, mà nó kết nối được mình với người khác như vậy sao, và nó gây được nhiều cảm hứng đối với người ta như vậy sao. Thì đó là cái lần đầu tiên mà em thật sự cảm thấy là cái nhạc của mình nó có cái ý nghĩa gì đó và nó giúp ích gì đó cho người ta. Lần đầu tiên anh nghe bài Khi Em Lớn, lúc đó anh cũng đang ở trong bếp thì anh bất ngờ luôn á. Production của cái bài nó rất là bình dị, giản dị, mà nó phô được cái giọng hát và rất nhất là cái lời. Sự kết hợp với Hoàng Dũng cũng rất đúng lúc, hợp thời nữa. Lúc đó khi mà em đưa bài hát cho Hoàng Dũng nói gì? Anh lẹ lắm. Trong cái quá trình mà em lên kế hoạch mời anh Dũng, em nghĩ rất là nhiều thứ trong đầu. Anh Dũng là một cái người mà ca từ của ảnh rất là tự sự, rất là hay, rất là lãng mạn. Chưa chắc gì là ổng nghe demo của mình không thích. Xong rồi em phải ngồi với anh quản lý của em, ngồi với con bé trợ lý của em, ba người xúm nhau một cái điện thoại, soạn ra một cái sớ để mà làm quen, rồi chào hỏi này kia, ok rồi mới bấm send xong rồi mình ngồi mình nín thở đợi coi là anh Dũng có xin hay không. Xong rồi anh xin một cái mình sợ quá trời, sợ luôn, chết rồi làm sao giờ, rap gì nữa, giờ nói sao giờ. Quản lý mới nói thôi mày vô việc đi, mày gửi demo cho ổng đi. Thì em mới gửi, thì anh Dũng nghe một phát cái ảnh ok làm đi em, hay smooth hơn là em nghĩ. Em nghĩ là phải kiểu thương thảo rồi thuyết phục rồi đó là lâu, và có khi là bị từ chối nữa, nhưng mà ảnh khen bài hay cho nên ảnh làm luôn, thôi luôn, đi quay luôn. Anh thấy đây là một cái bài hit mà đúng là nó làm nên sự nghiệp của Cam ở cái vai trò là một người nghệ sĩ độc lập. Cam đã trưởng thành. Chúc mừng Cam. Sau cái bài hát Khi Em Lớn này và bài hát Em Hát Em Nghe thì em cũng rút ra được thị trường người ta muốn nghe gì, khán giả của em muốn nghe gì, và em cũng rút ra được là cái đường hướng sắp tới của mình là mình sẽ làm cái loại nhạc gì để mà đáp ứng được nhu cầu của khán giả rồi. Ủa Khi Em Lớn đối với em đó là thể loại nhạc gì? Khi Em Lớn đối với em đó là một bài hát country pop, tại vì nó có những cái yếu tố của country ở trong đó nữa, và
Tuy nhiên em đã hạ bớt cái yếu tố country rồi, tại vì ở Việt Nam thì người ta cũng khó nghe được cái dòng đó. Rồi em cho nó thiên về pop nhiều hơn để mà nó dễ nghe hơn với mọi người. Tiếp theo, một câu hỏi nào mà em lựa chọn? Về Gen Z đi. Tiếng đẹp trai. Câu hỏi là hello Cam và Dustin, mình muốn hỏi rằng Cam và Dustin, nếu hai bạn bị vu oan trên mạng xã hội, bị dựng chuyện và bêu xấu, hai bạn sẽ đối mặt và giải quyết nó như thế nào? Cái này em bị rồi. Chứ em muốn nghe anh phản ứng như thế nào về cái này. Những câu hỏi của anh khi mà anh phỏng vấn một nghệ sĩ, nếu anh chỉ có một khoảng thời gian rất ngắn để phỏng vấn một ai đó, anh sẽ đặt câu hỏi rất sát sườn, rất thẳng vào vấn đề. Nhưng mà đôi khi có những người khán giả của họ sẽ cảm thấy như vậy là không tôn trọng, hay là nó quá là direct. Họ chỉ muốn nghe những cái điều màu hồng thôi, những cái câu hỏi mà nó làm cho người ta cảm thấy vui vẻ trả lời, chứ không ai nghĩ đến việc là sẽ bị hỏi một câu hỏi mà họ phải vắt óc ra suy nghĩ. Có một lần như thế và fan của người đó vào tấn công anh rất là nhiều, dùng mọi cái mà họ thấy ở trên mạng xã hội của mình để họ chửi mình, miệt thị mình. Mà anh phản ứng như nào? Anh im lặng, thậm chí bạn có thể tắt Facebook, deactivate những cái social media của bạn. Cái đó là quyền của mình luôn á, mình có quyền không trả lời. Và đó cũng là cái cơ hội để mà mình cắt đứt mạng xã hội một thời gian. Trời ơi, bây giờ mà có một cơ hội đó là mừng lắm luôn á. Em nghĩ đi, mình đang bị sống trong một cái thời đại mà mình không có mạng xã hội, mình không làm việc được. Có một cái cơ hội để mà mình cắt đứt nó một thời gian để mà mình nghỉ dưỡng á, thì hãy nắm lấy cơ hội đó làm liền, tắt hết. Anh chưa bao giờ bị phải tắt hết, nhưng mà anh nghĩ đó là cách tốt nhất để cho bản thân mình tự đào thải những cái sự tiêu cực độc hại. Nó không đến từ những cái lời bên ngoài đâu mà nó đến từ bên trong mình, bởi vì mình để cho người ta làm tổn thương mình. Còn em, ví dụ như là nói những cái bâng quơ nhỏ nhặt thôi thì em cũng cho qua thôi. Nhưng mà nếu như mà nó là một cái sự vu khống có tổ chức đi, nó bùng lên một tin đồn gì đó mà kiểu như là nó quá nghiêm trọng mà nó ảnh hưởng sự nghiệp hay là nó ảnh hưởng đến danh dự uy tín của mình, thì chắc chắn là em phải tìm tới cơ quan chức năng để xử lý rồi. Mình không làm gì sai thì chắc chắn là mình sẽ không có gì hổ thẹn với những cái việc mà mình làm. Cái gì nó cũng có giới hạn thôi. Mình có thể nhắm mắt làm ngơ một vài điều, nhưng mà nó quá nghiêm trọng thì chắc chắn là không để cho qua được. em có hay thường trả lời thẳng trực tiếp comment của các khán giả không? Lâu lâu em cũng có. Lâu lâu kiểu bữa đó mình khó ở quá rồi, mày chọc trúng cái nư cọc Của chị. của bà của chị rồi nha, bữa nay là có cọc lắm, không có tha mày đâu. Đồn ý gì là gạch đầu dòng phản bác lại ý đó. Không phải gạch đầu dòng mà tại vì tao không có trí nhớ. Tao không gạch đầu dòng mà tao quên luôn. Cũng hơi đánh đá thiệt, nhưng mà chắc là sau này cũng phải tiết chế một chút. Bây giờ thì còn xuân cho nên là vẫn có thể làm cái chuyện đó. Cái đợt mà em rời khỏi công ty vậy cũ á, em có gặp những người khác vào tấn công em không? Cái đợt đó thì nhiều quá cho nên là em không có trả lời. Cái luồng trái chiều nó quá nhiều đi, và lúc đó thì cái tinh thần của em vốn nó cũng không có ổn định, vì mình đang trải qua một cái giai đoạn rất là khủng khiếp trong cuộc đời, thì chắc chắn là mình cũng sẽ không có đủ cái tinh thần để mình đọc comment đó, cho nên là em quyết định là không đọc. Chuyện đó đã giải quyết được em xui chưa? Dạ vẫn đang giải quyết. Em có nghĩ đến một ngày mà những cái mối quan hệ nghệ sĩ của mình á, ví dụ như vậy, nó có ảnh hưởng đến sự nghiệp không? Ví dụ như em có nghĩ là sau khi giải quyết xong cái chuyện pháp lý, em có nghĩ em vẫn sẽ quay lại để giải quyết cái chuyện tình nghệ sĩ không? Tình anh em? Chắc chắn là đâu có ai muốn có những cái hiểm khích mãi tới suốt cuộc đời đâu. Và mình dễ ghét một người hơn là mình dễ thương một người, thì chắc chắn là mình cần có những người bạn hơn là có những kẻ thù rồi. Em luôn luôn welcome cái chuyện là sẽ có thể hàn gắn được những cái mối quan hệ mà đã đổ vỡ trước đây. Tuy nhiên thì mỗi người một cảm nhận mà, đâu phải em muốn là người ta muốn, cứ để thời gian để trả lời thôi. Vậy em có sẵn sàng sẽ là người đầu tiên gọi là chủ động để mà hàn gắn không? Sau khi mọi thứ qua đi. Nếu như mà em Hay là- sẵn sàng, nếu như mà bản thân cái con tim em nó mách bảo em là em sẵn sàng, và em sẵn sàng cho qua đi những cái chuyện đã xảy ra, và em chấp nhận nó là một phần của mình, thì em sẽ ngại gì mà không nói. Chủ động. Rất là đúng tính của Cam. Mình luôn là người chủ động để đem đến hạnh phúc cho mình chứ, đúng không? Đầu tiên là cho mình giải quyết được cái cục đó ở trong người mình là người được lợi trước nữa, và sau đó sẽ là cái người mà người bạn đó của mình họ cũng cảm thấy là bên kia đã mở lời thì tại sao không, cuộc đời chỉ có đẹp hơn thôi. Hy vọng một ngày. Một câu hỏi nữa, anh chọn luôn đi ha. Ui giời ơi là Mộng Cam ơi, có thấy trời rất là đẹp không? Trời hôm nay rất là đẹp luôn. Nên là hỏi một câu này, thế là bài sắp tới ra là có định là chuyển cái thể loại nhạc khác không? Chứ đừng hát ballad nữa, rất là buồn, nẫu ruột lắm luôn ấy. Mình chuyển sang 4-5 lát gì đấy đi, chứ đừng 3 lát nữa. Có định là hát nhạc sập sình không? Chơi em biết thế nào có nó mà. Mấy đứa bạn này của mình nó cũng biết quảng cáo giùm ha. Tại vì trong album của em là sẽ có rất là nhiều thể loại mới. Và em cũng
bật mí với mọi người là Mai cũng có góp mặt trong cái album của em. Cái bài hát mà em feat với lại Mai cũng sẽ là một cái bài hát không phải ballad mà nó sẽ 4-5 lát. Nó sẽ rất là nó sẽ vui, nó sẽ rất là vui, nó sẽ rất là chăm biếm. Để hy vọng rằng là mọi người sẽ đón rất chờ cái bài hát này. Chưa, em nói là mấy đứa này vô nó quảng cáo không à. Hỏi vậy đâu. Trời ơi. Ôi, cuối cùng tôi là người kiểu bị Tại vì sao? Tại vì tôi kênh Dustin on the Go nó quá nhiều view. Nó là một cái kênh traffic quá béo bở để mà quảng cáo, cho nên là các bạn tôi lên đây quảng cáo thôi. mình quảng cáo cũng được nhưng mà mình cũng đâu có gì đâu, ở đây là quảng cáo là bình thường. Nhưng mà giờ tụi nó lộ hết rồi. Bài này phải hay nha. Em thì em không có làm nhạc hời hợt bao giờ đâu, nên là mọi người có thể yên tâm là bài hát này nó sẽ có những cái thông điệp rất là sâu sắc và mọi người sẽ bị ấn tượng với thể hiện của Mai trong bài hát này. Mai có bắt em bận da beo nếu mà quay một cái MV, em nghĩ là em sẽ có mặt đồ da beo của Mai. Nếu đủ tiền làm thì em sẽ bắt Mai bận đồ màu cam, còn em sẽ bận đồ da beo của Mai. Mình cosplay nhau. Anh rất là trông chờ luôn. Upbeat không? Bài này upbeat không? Dạ, rất là upbeat. Cảm ơn Mai âm nhạc rất là nhiều. Hy vọng là sắp tới chúng ta sẽ thấy da beo sẽ phủ sóng khắp nơi. Anh sẽ có được dịp phỏng vấn Mai và anh sẽ mặc áo da beo. Anh hứa với Mai nếu mà Mai đồng ý là chương trình. Mai sắp sửa là thi rap Việt. Hy vọng rằng là gửi tới Mai nha, là all the best for you. Để chúng ta hãy cùng chờ đón một ngày mai tràn ngập da beo. Câu hỏi này của Nguyễn Đức Huy. Chị có nhận xét gì về thế hệ nghệ sĩ Gen Z hiện tại? Có sự khác biệt rõ nét nào với thế hệ nghệ sĩ đi trước ham? Trời, nhiều lắm và em đánh giá rất cao. Chắc vì tại em ở trọng. Em là đầu Gen Z. Sau mỗi một giai đoạn thì họ sẽ bị được ảnh hưởng bởi những cái thế hệ nghệ sĩ khác nhau. Thì bây giờ cũng vậy, thế hệ Gen Z bây giờ thì người ta có những cái đổi mới, các bạn thể hiện những cái thể loại nó cũng rất là tiệm cận với thế giới, bởi vì họ tiếp cận với những nghệ sĩ mới trên thế giới luôn. Và ngoài ra các bạn còn rất là đa tài, các bạn có thể produce, các bạn có thể sáng tác, các bạn có thể hát, các bạn có thể nhảy rất là giỏi, và họ có một sự tự tin. Họ nhận thức được là họ giỏi và họ không ngại show ra cái điều đó. Những cái bạn mà em cảm thấy đánh giá rất là cao với Gen Z, Tờ Linh hay là Mỹ Anh, Ren Evans, em thấy các bạn rất là quốc tế. Họ có cái nhiệt huyết trong người á, cứ thế họ làm thôi, cứ thế khẳng định bản thân. Em có một cái suy nghĩ như thế này, đó là tại vì bây giờ cái độ tuổi của họ như thế, họ đang trải qua những cái điều rất là đẹp đẽ trong cuộc sống, tràn đầy cái sức trẻ như vậy, thì chắc chắn âm nhạc của họ nó cứ sẽ tươi mới như thế. Cho nên là cũng đừng đòi hỏi là nhạc của Gen Z nó phải sâu sắc quá, hay là nó phải có chiều sâu quá, tại vì họ cũng chưa có trải nghiệm nhiều, cũng chưa có vấp ngã nhiều. Một khi họ trải qua những cái giai đoạn như em nghĩ là đã có một cái sự chuyển biến trong cái suy nghĩ, trong cái cách làm nhạc ngay thôi. Có một câu hỏi nhỏ, có một cái vấn đề nhỏ nhỏ mà khán giả cũng thường đặt ra câu hỏi. Anh coi anh đọc comment của khán giả trong kênh anh nha, ví dụ như bài Gái Độc Thân của Tờ Linh em nghe chưa? Dạ rồi. Em coi cái bản ba live chưa? Dạ rồi luôn. Ở trong đó có rất là nhiều comment nói là không hiểu bạn này hát cái gì. Thì anh mới nghiệm ra là bây giờ có một cái cách các bạn viết lời nhiều khi nó lẫn pha trộn giữa tiếng Anh, tiếng Việt, nhiều ngôn ngữ khác nhau, cách hát nó luyến lấy, không nhất thiết là phải phát âm đúng. Khán giả thì cứ gào thét lên là tôi không hiểu hát cái gì hết, hát vậy mà có một đời là hát. Em nghĩ như thế này, mình vẫn là người Việt Nam, vẫn đang hát cho khán giả Việt Nam, thì mình nên dẫn dắt người ta một cách từ từ thôi. Gọi là mình chuyển cái gu cho cái người nghe nhạc của mình biết là cái gu nghe nhạc của khán giả cần được update. Tuy nhiên không thể bắt người ta thay đổi liền được. Người ta đang quen nghe những cái bài hát tròn vành rõ chữ, đang chậm rãi, mà bây giờ bắt người ta chuyển hệ liền thì chắc chắn là khó lắm. Cho nên là mình phải biết cách là mình dẫn dắt người ta từ từ, rồi sau đó mình thay đổi. Khi mà mình có một cái lượng supporter rồi mình sẽ thay đổi được người ta. Thì theo em nghĩ, mình là ca sĩ Việt, hát cho người Việt nghe thì chắc chắn vẫn phải hát rõ tiếng Việt. Bản thân em cũng hay bị nói là hát khó nghe á, hát bị lớ. Thì em cảm thấy người ta nói vậy là đúng. Tại vì dù sao đi nữa, để mà người ta nghe rõ được lời, rõ được cái thông điệp của bài hát thì nó vẫn tốt hơn, để mà người ta cảm nhận được cái cảm xúc của bài hát, người ta thật sự hiểu được mình đang truyền tải cái gì. Còn mình Tây quá hay là mình tiếng Anh quá thì nhiều khi người ta cũng không có hiểu được thật sự. Và đâu phải người ta nghe một lần mà người ta kiểu
người ta bỏ thời gian ra để mà người ta nghiên cứu cái lời sao đâu. Người ta nghe lần người ta không nghe được, người ta bỏ luôn. Vậy thì em nghĩ là em vẫn ưu tiên cái chuyện là mình nên viết lời nhiều, 90%, 95% vẫn nên là có nhiều tiếng Việt ở trong đó, và mình chỉ nên thêm những cái từ ngoại quốc vào khi mà nó thật sự hợp lý, chứ không phải vô chèn vô một cách vô tội vạ. Và nếu như có thêm vào thì cũng phải hát cho rõ ra để mà người ta nghe được. Và vậy chứ anh hỏi lúc mà em nghe cái bài Gái Độc Thân lần đầu tiên á, cảm giác của em sao? thực sự là bài đó em rất là thích, tại vì cái điệu nghe nó rất là khá là có cái vibe của Arena, kiểu như vậy đó, sườn reggae Latin thì em rất là thích. Rihanna. Dạ, nhưng mà đúng là cũng hơi khó nghe ra lời thật, nhưng mà đó là cái vấn đề chung và em cũng bị, cho nên là em cũng rất là thông cảm với Tờ Linh, và em nghĩ đó là cái style của bạn rồi thì bạn cứ làm thôi. Nhưng mà cái suy nghĩ của em là như vậy, phương châm của em là em vẫn muốn là mình hát rõ ra để mọi người nghe được. Anh có biết là cái nghề dẫn chương trình của anh cũng bị nói như vậy. Hồi xưa anh mới vào nghề anh cũng bị nói là nói chuyện gì kỳ vậy, nói tiếng Việt gì kỳ vậy. Xong rồi anh nói chứ ủa vậy như thế nào mới không kỳ? Anh đặt mình ở trong các bạn Gen Z bây giờ viết nhạc nữa, anh Việt á, anh cũng thấu hiểu được, cho nên anh rất thông cảm. Cam mà có lỡ hát không rõ lời cũng sao, miễn nhạc phải hay. Bây giờ thì cái yếu tố hội nhập nó rất là quan trọng, cho nên đúng là cái yếu tố nhạc hay là cái điều quan trọng nhất. Melody hay và cuốn hút, nhưng mà cái lời cũng không có được hời hợt. Đừng viết lời kiểu nó trash quá thì chắc chắn là em sẽ ghét lắm. Em ghét cái lời mà kiểu nó trash quá là em không bao giờ cho playlist nghe rồi. Ví dụ như lời nào mà theo em là trash? Ví dụ cái trash là cái gì? Không dám nói lời. Giờ nó hơi động chạo lắm, nhưng mà thật sự có những cái bài trash quá và em thật sự là em hát lên em buồn mồi. Bây giờ từ chối lắng nghe, từ chối hát những bài đó. Cam ok. Thôi không nói thôi. Môi mà môi không có được, tỉnh táo quá hả? Vô đây chia cái đó xong phần câu hỏi rồi đó. Yes. Em có câu hỏi cho anh đang nghĩ là câu hỏi. Đúng là hồi nãy anh nói là người ta nhận xét anh nói chuyện đi nước ngoài thì em cũng thấy vậy nha. Tại vì em hồi đó là em xem anh từ những ngày đầu tiên á, lúc mà anh dẫn ở trên MTV hay trên MTV. Đúng rồi. Team MTV. Em tưởng là người nước ngoài. Em tưởng là người nước ngoài Việt kiều về đây. Trời, đồng cảm dữ lắm. Thì những lúc đó thì anh đã làm như thế nào để mà bây giờ cái cách dẫn của anh bây giờ nó trở thành một cái gọi là unique của anh luôn, và anh trở thành một cái thương hiệu như vậy, thì anh đã làm gì? Anh đã phải bắt mình có một cái thử thách là từ lúc mà anh nhận được cái vụ mà anh nói chúc phụ nữ Việt Nam thì thông minh hơn ngày 8 tháng 3, đó là một cái cú bể rất lớn trong cuộc đời của anh. Thì anh nhận ra rằng anh không nên dịch tiếng Anh như là Google Translate ra tiếng Việt để dẫn nữa. Hồi xưa anh bị như vậy, và bây giờ anh phải tự viết lời dẫn của mình bằng tiếng Việt hoàn toàn. Phải viết ra giống như em viết bài hát, em hát cái bài em viết, thì bây giờ anh là người dẫn, anh cũng sẽ phải viết cái lời anh dẫn ra. Anh sẽ phải nói với lại một nhà sản xuất hay là kênh truyền hình nào cho anh tham gia viết, hoặc là anh sẽ đảm nhận vai trò viết. Ít nhất là anh có thể viết nó xuống bằng tiếng Việt rồi anh mới nhớ cái mặt chữ. Anh học tiếng Việt lại và anh sẽ theo thử thách là mình không được nói tiếng Anh. Mình phải cố gắng nói một cái đoạn mà bằng tiếng Việt nhiều nhất có thể. Thì đó là cái thử thách mà anh đặt ra. Tuy nhiên cái giọng nói á, đó mới dự định nói là cái accent, thấy không, là anh phải tự sửa mình lại, hoặc là mình lỡ nói rồi thì mình phải dịch lại liền.
cái giọng vùng miền hay cái gì đó mình có thể giữ, tại vì cái đó là cái nét đặc sắc riêng của mỗi người, nhưng mình dùng 100% tiếng Việt là tốt nhất. Anh đồng ý với Cam ở chỗ đó. Và vì tất cả mọi người xung quanh anh cũng kêu là nói vậy, bây giờ mày là người Việt, mày nói cho người khán giả Việt Nam mà mày nói nửa Anh nửa Việt sao được. Ai muốn nói gì cũng được, nhưng bạn là một người chương trình thì bạn phải nói tiếng Việt 100%. Thì dần dà khi mà học viết, tự dạy bản thân mình, thử thách bản thân mình, thì cái chuyện nó thành chuyện đơn giản. Em cảm thấy là khi mà mình có thể sử dụng thành thục 100% tiếng Việt mà nó kiểu rất là đó, smooth. Nỗi khổ của một cách rất là chân chu và kiểu điêu luyện thì sẽ rất là ngầu. Em thấy nó còn ngầu hơn là mình nhét từ tiếng Anh vô nữa. đúng, chính xác. High five. Tiếng Việt 4 năm mọi người. Đừng học tụi Rồi. mình nha. Chẳng mấy chốc mà chúng ta đã qua 1 tiếng trò chuyện với lại Mộng Cam. Dustin thấy được một Mộng Cam hoàn toàn khác nhiều so với cái lần phỏng vấn radio lần trước. Mấy chốc mà chúng ta đã qua 1 tiếng trò chuyện với lại Mộng Cam. Dustin thấy được một Mộng Cam hoàn toàn khác nhiều so với cái lần phỏng vấn radio lần trước. Mình thấy được những góc khuất trong Mộng Cam. Trời ơi, ghê. Cảm ơn khán giả. Cảm ơn khán giả đã đặt những câu hỏi cho Mộng Cam, những câu hỏi rất là dễ thương, vì bạn hiểu Cam rất là nhiều. Không biết là Cam thấy như thế nào? Thật ra là ngày hôm nay thì rất là cảm ơn những người bạn đã đặt câu hỏi cho Cam, cũng như là các fan đã có những câu hỏi mà rất là gợi mở và giúp cho Cam cũng có cái cơ hội để mà chia sẻ, nhớ lại những khoảng thời gian trước đây của mình. Chiêm nghiệm cũng khá nhiều và giỡn cũng rất là nhiều. Cảm ơn mọi người rất là nhiều và cũng cảm ơn anh Dustin ngày hôm nay dẫn dắt rất là trơn tru, rất là trơn tru, rất là hay, rất là hay, và đã là một cái người dìu dắt em qua cái câu chuyện của bản thân, cũng như là câu chuyện trong cuộc sống, và cả cho em biết những cái câu chuyện của rời anh nữa. Thank you so much. Thank you. Xin được cảm ơn Phương Nam, cảm ơn Mai âm nhạc. Hy vọng chúng ta sẽ có một ngày tề tụ bên nhau ở một chương trình nào đó của Dustin on the Go hoặc là những sự kiện khác. Mình sẽ làm hoành tráng hơn như vậy nữa. Đồng ý không? Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Hẹn gặp lại các bạn trong những video Q&A tiếp theo. Bye bye. Bye bye, bye bye đi Sam. Bye. Hãy bấm đăng ký để xem những chương trình mới nhất của Dustin on the Go.